Nhiều dự đoán cuộc khủng hoảng ở Ukraine sắp chứng kiến nhiều biến lớn. Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga thiếu các yếu tố để xoay chuyển cục diện xung đột những tuần tới. Trong khi đó, quan chức Ukraine dự báo chiến thuật của Nga trong đợt phản công lớn sắp tới, liệu Moscow sẽ tấn công Kiev như lúc vừa phát động chiến dịch? Nhà Trắng quả quyết, Mỹ tìm cách củng cố tiềm năng quốc phòng của Ukraine trong dài hạn. Ông Henry Kissinger tin rằng Mỹ thiếu đoàn kết trước những thách thức hiện đại. Nói về sức mạnh quân sự của Nga, nước này loại biên tàu ngầm hạt nhân chiến lược cuồng phong. Chuyển sang tình hình khu vực khác, theo ông Thủ tướng Kishida, Nhật muốn ký hiệp ước hòa bình với Nga bất chấp quan hệ trắc trở. Reuters đưa tin, Trung Quốc ngày càng quan tâm ứng dụng khinh khí cầu trong quân sự. Úc, New Zealand tăng cường quan hệ hợp tác thương mại với Trung Quốc. Theo Reuters, Triều Tiên đánh cắp số tiền ảo kỷ lục trong năm 2022. Một số diễn biến đáng quan tâm, Philippines trục xuất 2 nghi phạm cướp về Nhật Bản. Chính phủ Pháp đối mặt với đợt đình công thứ 3 chống cải cách lương hưu. Trung Quốc cảnh báo sương mù dày đặc, một số chuyến tàu bị đình chỉ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, 24 tháng 2 sẽ là một ngày mà khó ai có thể quên, đặc biệt là với người dân Ukraine. Và khi cột mốc này đang tiến sát gần, nhiều dự đoán về đợt phản công lớn của Nga càng xuất hiện nhiều. Có ý kiến cho rằng cuộc tiến công mới của Nga có thể đến từ một trong 4 hướng, tỉnh Luhansk và tỉnh Donetsk ở miền Đông, tỉnh miền Nam Zaporizhia hoặc từ thành phố cảng Mariupol. Còn theo nhận định của Bộ Quốc phòng Anh, Nga có thể sẽ gặp một số khó khăn. Tờ Guardian ngày 7 tháng 2, trích bản cập nhật của Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga gần như thiếu đạn dược và các đơn vị cơ động cần thiết để đạt thành công trong đợt phản công. Theo London, Moscow sẽ tiếp tục đòi hỏi những tiến bộ trên chiến trường, nhưng Nga khó có khả năng để xây dựng được lực lượng cần thiết để thay đổi cục diện của xung đột trong những tuần tới. Tờ Guardian trích dẫn bản cập nhật của Bộ Quốc phòng Anh như sau. Các lực lượng Nga chỉ giành được vài trăm mét lãnh thổ mỗi tuần. Điều này gần như chắc chắn vì Nga hiện thiếu đạn dược và các đơn vị cơ động cần thiết để đạt thành công trong các cuộc tấn công. Cũng theo Bộ Quốc phòng Anh, Nga đã cố gắng bắt đầu các hoạt động tấn công ở Ukraine kể từ đầu tháng 1 năm nay, và mục tiêu của Moscow có thể là chiếm các phần còn lại của tỉnh Donetsk do Ukraine kiểm soát. Bản cập nhật được đưa ra khi Reuters ngày 7 tháng 2 dẫn lời một quan chức Ukraine cho rằng Nga đang đổ thêm quân chi viện tới miền đông Ukraine, chuẩn bị cho chiến dịch tổng tấn công mùa xuân có thể bắt đầu vào tuần sau. Cụ thể, tỉnh trưởng Luhansk, ông Serhiy Haidai phát biểu trên đài truyền hình Ukraine, "Chúng tôi đang nhìn thấy lực lượng bổ sung Nga đang được triển khai càng lúc càng đông hơn. Tương tự, thiết bị quân sự đang tập trung nhiều hơn tại khu vực của chúng tôi." Ông nói thêm, họ mang đến các loại đạn khác với trước đây. Cách đánh cũng khác, không còn là pháo kích liên tục suốt 24 giờ nữa. Họ đang chậm chậm tiết kiệm đạn dược, chuẩn bị cho một cuộc tấn công tổng lực. Có thể trong 10 ngày nữa, quân chi viện Nga sẽ tập kết đông đủ. Và sau ngày 15 tháng 2, chúng ta sẽ phải đối phó với trận đại chiến mùa xuân bùng nổ bất kỳ lúc nào. Giữa lúc có nhiều thông báo về gói viện trợ của phương Tây dành cho Ukraine, Nga cũng nhanh chóng tìm cách đối phó. Hãng thông tấn RIA Novosti của Nga ngày 7 tháng 2 cho biết, Nga đang tăng cường sản xuất đạn pháo dẫn đường Krasnopol để tiêu diệt xe tăng Abrams và Leopard mà phương Tây viện trợ cho Ukraine. Theo đó, các doanh nghiệp quốc phòng Nga đã gia tăng sản xuất đạn pháo dẫn đường Krasnopol lên gấp nhiều lần. Độ chính xác của vũ khí cho phép Nga tấn công các mục tiêu của đối phương. Những quả đạn này có thể được sử dụng thành công để tiêu diệt xe tăng Abrams và Leopard của NATO, vốn sẽ được chuyển giao cho Ukraine, bài báo viết. Ngày 3 tháng 2, Tập đoàn Nhà nước Rostec thông báo đã bàn giao lô xe chiến đấu bộ binh BMP-3 đầu tiên trong năm nay cho quân đội Nga. Theo Eurasian Times, Krasnopol là loại đạn pháo cỡ nòng 152mm được thiết kế đặc biệt để phá hủy mục tiêu ngay trong phát bắn đầu tiên, với một loạt tính năng uy lực như điều khiển khí động học, đầu đạn dẫn đường, đầu giò laser và động cơ đẩy khí ở phía dưới. Đạn pháo được mệnh danh là trăm phát, trăm trúng, nhờ khả năng phá hủy chính xác các mục tiêu trên chiến trường, trong đó có xe tăng và xe thiết giáp.
Cũng nói về viễn cảnh Nga tiến công, ra đòn quyết định tại chiến trường Ukraine, trong cuộc phỏng vấn với trang Ukrainska Pravda ngày 6 tháng 2, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov dự đoán Nga sẽ không cố gắng chiếm toàn bộ Ukraine cùng một lúc như khi vừa phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Theo ông Reznikov, Nga sẽ thực hiện một đợt tấn công mới ngay trong tháng 2 và sẽ tiến hành các trận chiến tập trung trên các mặt trận cụ thể. Vị quan chức Nga nhận định Moscow sẽ thay đổi chiến thuật so với giai đoạn vừa phát động giao tranh. Ukrainska Pravda dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết, Nga đã thử chiến thuật tấn công, kiểm soát đồng thời hồi tháng 2 năm ngoái nhưng không hiệu quả, nghĩa là nguồn lực của họ bị phân tán và Nga mất nhiều đơn vị tinh nhuệ. Bây giờ, chiến thuật mới của họ là tập trung, nỗ lực kiểm soát dần dần, từng chút một, từng phần. Theo ông Reznikov, hiện tại lực lượng của Moscow sẽ tấn công theo hai hướng Đông-Nam. Nga sẽ tích lũy lực lượng để sử dụng các chiến thuật khác trong các khu vực này. Vị quan chức tin rằng Nga sẽ không trở lại Kherson vì khi rút khỏi đây, họ đã đốt toàn bộ các cây cầu, ngã tư. Thay vào đó, lực lượng của Nga có thể sẽ di chuyển dọc hướng Zaporizhia để mở rộng hành lang trên bộ đến bán đảo Crimea nhằm đảm bảo tuyến đường tiếp tế cho chiến dịch ở Ukraine. Bộ trưởng nhấn mạnh, hiện tại rủi ro tập trung ở miền Đông, miền Nam và sau đó là miền Bắc. Dẫu vậy, không có lý do nào để phải hoảng sợ và rút khỏi những thành phố này, ông Reznikov cho hay. Ông coi các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái là mối nguy hiểm duy nhất còn tồn tại, nhưng đồng thời nhấn mạnh hệ thống phòng không của Ukraine cũng đã được cải thiện mạnh mẽ hơn. Theo ông Reznikov, hiện nay Ukraine đã nắm được địa điểm và số lượng binh sĩ Nga được tích lũy, và đặc biệt hiện không có điểm gì bất thường ở hướng láng giềng Belarus. Hiện Nga chưa bình luận về nhận định của vị quan chức Ukraine. Nói riêng về ông Reznikov, cuối tuần qua, truyền thông Ukraine bất ngờ đưa tin chính phủ sẽ thay đổi Bộ trưởng Quốc phòng. Cụ thể, Bộ trưởng Oleksiy Reznikov sẽ nhường lại vị trí cho ông Kyrylo Oleksiyovich Budanov, hiện đang là Giám đốc Tổng cục Tình báo Ukraine. Nhân vật này được cho là cánh tay phải thân cận của Tổng thống Zelensky. Giới quan sát quốc tế cho rằng đây có thể là dấu hiệu xung đột sẽ leo thang trong thời gian tới. Nói về nỗ lực tiếp sức của Mỹ, hãng thông tấn TASS ngày 7 tháng 2 dẫn lời Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan thông báo nước này có kế hoạch củng cố thêm tiềm năng quốc phòng của Ukraine trong dài hạn. Chúng tôi không chỉ nghĩ về cuộc xung đột ngày nay, mà còn về khả năng Ukraine tự vệ trong tương lai và ngăn xung đột giữa nước này với Nga trong tương lai, vị quan chức cho biết tại hội nghị thượng đỉnh của Liên minh lãnh đạo toàn cầu Mỹ, USGLC. Trong khi đó, ông Sullivan đã xác nhận rằng chính quyền Mỹ đang xem xét vận chuyển tiêm kích tiên tiến F-16 và các loại vũ khí phức tạp khác tới Kiev vào một thời điểm nào đó. Vào ngày 30 tháng 1, Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố rằng Mỹ sẽ không gửi cho Ukraine tiêm kích F-16. Tuy nhiên, vào ngày 1 tháng 2, tờ Washington Post đưa tin rằng một số quan chức Lầu Năm Góc đã hoài nghi về tuyên bố của ông Biden. Theo báo cáo, Lầu Năm Góc cho rằng khả năng cung cấp F-16 của Mỹ hoặc các nước thứ ba là có thể. Liên quan đến vấn đề chuyển giao máy bay chiến đấu cho Ukraine, mới đây, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết các thành viên NATO không đồng thuận việc này. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh gói viện trợ tiêm kích phản lực phải được chấp thuận của khối NATO. Tháng trước, Tổng thống Zelensky đã tiếp tục kêu gọi phương Tây chuyển giao máy bay quân sự. Trước đây, Pháp và Hà Lan cũng khẳng định sẵn sàng chuyển giao các máy bay phản lực cho quân đội Kiev. Đáp lại, phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov tuyên bố cung cấp máy bay F-16 là bằng chứng tiếp theo cho thấy các nước phương Tây đang tham gia vào chiến sự. Bên cạnh đó, NBC đưa tin hôm 6 tháng 2 rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden dự kiến sẽ đến thăm Ba Lan nhân dịp kỷ niệm 1 năm chiến dịch quân sự nổ ra vào tháng 2. Theo báo cáo, chuyến thăm của ông Biden có thể diễn ra vào cuối tháng này, nhưng quyết định cuối cùng về chuyến đi vẫn chưa được đưa ra. NBC cho rằng trong chuyến thăm, chủ nhân Nhà Trắng có thể nhắc lại sự ủng hộ của chính quyền Mỹ đối với Ukraine. Trước đó, vào ngày 4 tháng 2, ông Marcin Prisdorf, cố vấn về chính sách đối ngoại của Tổng thống Ba Lan cho biết Tổng thống Biden sẽ thăm quốc gia Trung Âu này. Ông nói rằng công tác chuẩn bị đang được tiến hành cho chuyến thăm nhằm đáp ứng kỳ vọng của cả Nhà Trắng và phía Ba Lan. Theo ông, đối với Warsaw, điều rất quan trọng và cốt yếu là tiếp tục hỗ trợ an ninh của Ba Lan.
Vào ngày 30 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông sẽ đến thăm Ba Lan nhưng chưa xác định thời điểm chính xác, trong bối cảnh có thông tin cho thấy nhà lãnh đạo này đang cân nhắc một chuyến đi đến châu Âu trùng với dịp kỷ niệm 1 năm ngày Nga tấn công Ukraine. Một bình luận về nước Mỹ, theo hãng thông tấn TASS ngày 7 tháng 2, cựu Ngoại trưởng Mỹ Henry Kissinger nhận định nước Mỹ thiếu đoàn kết trước những thách thức hiện đại. Tuyên bố được ông đưa ra trong sự kiện kỷ niệm 112 năm ngày mất của cựu Tổng thống Mỹ Ronald Reagan. Cụ thể, ông Kissinger nói, ngày nay chúng ta phải hứng chịu sự chia rẽ trong nước và sự hỗn loạn trên thế giới về những tranh luận chúng ta là ai và chúng ta đại diện cho điều gì. Chúng ta thấy khó khăn khi tập hợp sự gắn kết trong nước để đối mặt với những thách thức trước mắt. Ông đề cập đến những tham vọng của Trung Quốc và tình hình ở Trung Đông. Theo ông, nơi đây có nguy cơ phát triển những loại vũ khí có sức tàn phá lớn nhất thế giới. Ông cũng nhắc đến cuộc khủng hoảng ở Ukraine và vấn đề phát triển trí tuệ nhân tạo đang biến đổi ý thức con người. Theo ông, mỗi sự phát triển đều đòi hỏi sự kết hợp giữa sức mạnh và sự hòa giải, theo hãng thông tấn TASS. Liên quan đến sức mạnh quân sự của Nga, theo Newsweek ngày 6 tháng 2, Hải quân Nga xác nhận đã loại biên tàu ngầm chiến lược chạy bằng năng lượng hạt nhân Dmitry Donskoy, vốn là một phần trong hệ thống vũ khí đáng gờm của Moscow thời chiến tranh lạnh. Trước đó đã có nhiều đồn đoán về số phận của chiến tàu ngầm, được hạ thủy vào năm 1980 và được NATO định danh là Typhoon, cuồng phong. Vào năm 2021, hãng thông tấn TASS đưa tin con tàu sẽ tiếp tục hoạt động cho đến năm 2026. Tàu Dmitry Donskoy đã ghi vào danh sách kỷ lục Guinness là tàu ngầm lớn nhất thế giới năm 1988 với chiều dài 175 mét. Tàu có lượng giãn nước khoảng 3.000 tấn và được hiện đại hóa, tái trang bị vào năm 2022 với tên lửa Bulava. Hoạt động cuối cùng của con tàu được ghi nhận là tham gia cuộc diễn tập vào tháng 9 năm ngoái. Kỷ lục chiều dài của tàu Donskoy đã bị phá vỡ bởi tàu ngầm hạt nhân Belgorod do Nga chế tạo với chiều dài 184 mét. Tàu được trang bị ngư lôi hạt nhân Poseidon. Poseidon lần đầu tiên được Vladimir Putin công bố vào năm 2018 như một loại vũ khí hạt nhân chiến lược mới có nguồn năng lượng riêng. Nhật Bản muốn ký một hiệp ước hòa bình với Nga bất chấp tình hình khó khăn trong quan hệ song phương, bởi vì Nhật Bản coi việc không có hiệp ước như vậy 77 năm sau Thế chiến II là điều đáng tiếc. Tuyên bố được Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết, theo TASS ngày 7 tháng 2. Thật đáng tiếc là 77 năm sau khi chiến tranh kết thúc, vấn đề lãnh thổ phía Bắc vẫn chưa được giải quyết và một hiệp ước hòa bình vẫn chưa được ký kết giữa Nhật Bản và Nga. Hiện tại, quan hệ Nhật Bản-Nga đang ở trong tình trạng khó khăn do xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, chính phủ Nhật Bản kiên quyết giải quyết vấn đề lãnh thổ và ký một hiệp ước hòa bình, Thủ tướng Nhật Bản tuyên bố. Kể từ tháng 3, Nhật Bản đã áp dụng nhiều biện pháp trừng phạt chống lại Nga, trong đó có đóng băng tài sản của Tổng thống Vladimir Putin và các thành viên trong gia đình ông nhằm phản ứng với chiến dịch quân sự đặc biệt. Đáp lại, Nga cũng áp đặt các biện pháp trừng phạt như lệnh cấm nhập cảnh đối với nhiều quan chức Nhật. Mới nhất vào ngày 27 tháng 1, Nhật Bản đã bổ sung hàng hóa vào danh sách cấm xuất khẩu cho Nga, cũng như đóng băng tài sản các quan chức, thực thể của Moscow liên quan đến xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, những ngày qua, Mỹ-Trung đã tranh cãi nảy lửa về vật thể nghi là khinh khí cầu của Bắc Kinh đi lạc vào lãnh thổ của Washington. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nhiều lần nói rằng khinh khí cầu trôi dạt qua Mỹ chỉ được sử dụng cho mục đích nghiên cứu khoa học. Tuy nhiên, Reuters mới đây chỉ ra các nhà nghiên cứu của quân đội Trung Quốc đã có nhiều bài viết cho rằng nước này nên phát triển và sử dụng khinh khí cầu nhiều hơn cho các nhiệm vụ quân sự. Một bài báo được xuất bản vào tháng 4 năm ngoái chỉ ra các nhà nghiên cứu thuộc Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA chuyên tìm hiểu về khí cụ bay đặc biệt cho biết, một trong những ứng dụng hữu ích của khinh khí cầu trong quân sự là kiểm tra hệ thống phòng không của đối phương. Các nhà nghiên cứu lưu ý rằng khinh khí cầu có thể được dùng để thử lửa hệ thống phòng không của đối thủ, từ đó yểm trợ cho các lực lượng tấn công đường không. Ngoài ra, chúng cũng tạo điều kiện để trinh sát điện tử và đánh giá năng lực cảnh báo sớm của đối phương. Bài báo nói trên, cùng một số ấn phẩm khác của PLA cũng chỉ ra, Trung Quốc cũng quan tâm nghiên cứu cách Mỹ và các quốc gia dùng khinh khí cầu cho mục đích quân sự. Bắc Kinh nuôi ý định thu hẹp khoảng cách với các nước trong khu vực này. Được biết, khinh khí cầu cũng được sử dụng cho mục đích khoa học như theo dõi thời tiết. Cục Khí tượng Trung Quốc có dùng khí cụ bay này. Theo Reuters, Mỹ đang nghiên cứu các mảnh vỡ từ khinh khí cầu của Trung Quốc mà nước này đã bắn hạ vào hôm 4 tháng 2. Bắc Mỹ gọi đó là phản ứng thái quá và cảnh báo trả đũa.
Các quan chức Mỹ nói rằng Trung Quốc có nhiều cách khác biệt và tinh vi hơn để thu thập thông tin tình báo của đối thủ như dùng mạng lưới vệ tinh do thám. Tuy nhiên, tờ báo của PLA chỉ ra Trung Quốc vẫn có khả năng triển khai thêm khinh khí cầu vì chi phí thấp. Bài báo của PLA được đăng trên tạp chí của một tập đoàn vận tải biển do nhà nước Trung Quốc điều hành chỉ ra, để rút ngắn khoảng cách với nước ngoài trong nỗ lực phát triển khinh khí cầu, cũng như tránh bị ảnh hưởng bởi khí cụ đó, Trung Quốc nên tích cực nghiên cứu lĩnh vực này. Đây cũng là nỗ lực giúp nâng cao khả năng tấn công của quân đội. Một số nhà phân tích an ninh chỉ ra, bóng bay có thể thu thập dữ liệu về bầu khí quyển, nên chúng cũng hữu ích cho chương trình tên lửa của Trung Quốc. Ngoài ra, khí cụ bay này cũng có thể được dùng để chụp ảnh độ phân giải cao nhằm bổ sung cho tài liệu tình báo thu thập qua vệ tinh. Cũng nói về sự cố khinh khí cầu Trung Quốc, Costa Rica ngày 6 tháng 2 cho biết Trung Quốc đã gửi lời xin lỗi đến quốc gia Trung Mỹ sau khi khinh khí cầu nước này bay qua lãnh thổ Costa Rica, hãng tin Reuters cho hay. Theo một tuyên bố ngắn gọn từ Bộ Ngoại giao Costa Rica, chính phủ Trung Quốc thừa nhận rằng một trong những khinh khí cầu của họ đã bay qua Costa Rica và Đại sứ quán Trung Quốc tại San Jose xin lỗi về vụ việc, đồng thời nhấn mạnh khí cầu có mục đích nghiên cứu khoa học, chủ yếu về vấn đề thời tiết. Theo tuyên bố, các quan chức Trung Quốc đã thông báo cho Costa Rica rằng khinh khí cầu đã đi chệch khỏi kế hoạch ban đầu. Trong cuộc họp báo ngày 6 tháng 2, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, bà Mao Ninh cũng đã khẳng định khinh khí cầu phát hiện ở Mỹ Latin là đến từ Trung Quốc và được dùng với mục đích dân sự. Trước đó, Không quân Colombia ngày 4 tháng 2 ra thông báo ngắn gọn, cho biết một vật nghi là khinh khí cầu đã được hệ thống phòng không của quốc gia Nam Mỹ này phát hiện vào sáng 3 tháng 2. Lầu Năm Góc cũng từng thông báo về một khinh khí cầu xuất hiện ở Mỹ Latin nhưng không nói rõ chi tiết. Về việc này, phát ngôn viên Mao Ninh cho biết, vật thể bay từ Trung Quốc đã đi chệch khỏi hành trình dự kiến và vô tình tiến vào bầu trời phía trên khu vực Mỹ Latin và Caribe. Bà Mao nhấn mạnh, Trung Quốc là quốc gia có trách nhiệm và luôn tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế về thông báo và phối hợp xử lý thích đáng với tất cả các bên có liên quan, dựa trên nguyên tắc không đe dọa bất kỳ nước nào. Ở diễn biến khác, trong cuộc họp báo chung hôm 7 tháng 2, hai thủ tướng của Úc và New Zealand đã nói về quan hệ của các nước này với Trung Quốc. Theo Reuters, đây là dấu hiệu cho thấy Canberra và Wellington đang nỗ lực tăng cường quan hệ với đối tác thương mại lớn nhất của mình. Trong cuộc họp báo chung hôm 7 tháng 2, Thủ tướng Úc Anthony Albanese và người đồng cấp New Zealand Chris Hipkins cho biết họ đã thảo luận về các vấn đề biến đổi khí hậu, an ninh, di cư và kinh tế trong cuộc hội đàm ở Canberra. Ông Albanese cũng nói rằng ông hài lòng với cuộc trao đổi trực tuyến hiệu quả giữa Bộ trưởng Thương mại Don Farrell và người đồng cấp Trung Quốc hôm 6 tháng 2. Trong đó, ông Farrell đồng ý sẽ sớm thăm Bắc Kinh. Thủ tướng Úc nói, lập trường của Úc đối với Trung Quốc rất rõ ràng. Chúng tôi sẽ hợp tác khi có thể vì lợi ích quốc gia. Canberra sẽ có lợi khi xây dựng quan hệ hợp tác kinh tế tốt với Bắc Kinh vì tổng kim ngạch thương mại với Trung Quốc nhiều hơn 3 đối tác lớn tiếp theo cộng lại. Trong khi đó, Thủ tướng New Zealand Hipkins cho biết Trung Quốc cũng là một đối tác cực kỳ quan trọng của nước này. Ông lưu ý, điều đó không có nghĩa là các bất đồng giữa hai nước đã xóa nhòa. Wellington vẫn sẽ tiếp tục nêu những khác biệt hiện hữu với Bắc Kinh. Được biết trước đây, New Zealand đã có cách tiếp cận nhẹ nhàng hơn với Trung Quốc so với các đồng minh phương Tây. Điều đó khiến nước này hứng chịu áp lực lớn, nhất là khi Wellington là thành viên của Liên minh Tình báo và An ninh Five Eyes cùng với Úc, Anh, Canada và Hoa Kỳ. Ông Albanese cũng cho biết thêm, thông tin chi tiết về thỏa thuận mua bán tàu ngầm AUKUS giữa Mỹ, Nga và Úc sẽ sớm được công bố sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Richard Marles gặp người đồng cấp ở Washington. Ông tin tưởng các tiến trình của AUKUS đang triển khai một cách tích cực. Theo TOS ngày 7 tháng 2, Thủ tướng New Zealand Chris Hipkins cho biết nước này vẫn giữ nguyên chính sách không tham gia liên minh AUKUS. Theo Thủ tướng, New Zealand không quan tâm đến việc trở thành thành viên của AUKUS và tiếp tục hướng tới một tương lai không có hạt nhân. Úc, Mỹ, Anh là những đối tác an ninh cực kỳ quan trọng đối với New Zealand, nhưng chính sách phi hạt nhân của chúng tôi cũng không thay đổi. Thủ tướng Hipkins nói trước các phóng viên. Trước đó, Ngoại trưởng New Zealand Mania Mahuta cho biết Wellington quan tâm đến việc hợp tác với AUKUS trong các dự án an ninh mạng nhưng không muốn trở thành một phần của liên minh.
Theo giới chuyên gia, các mục tiêu của liên minh liên quan đến trao đổi thông tin và công nghệ để chế tạo tàu ngầm hạt nhân không mang lại lợi ích cho New Zealand và không tuân thủ quan điểm chống hạt nhân của nước này, TASS cho hay. Một tài liệu mật của Liên Hợp Quốc mà hãng tin Reuters tiếp cận được cho thấy, trong năm 2022, Triều Tiên đã đánh cắp tiền điện tử kỷ lục, nhiều hơn các năm trước. Bình Nhưỡng chủ yếu nhắm mục tiêu vào mạng lưới các công ty hàng không vũ trụ và quốc phòng của nước ngoài. Reuters đưa tin hôm 6 tháng 2, các giám sát viên về lệnh trừng phạt độc lập đã báo cáo với Hội đồng Bảo an của Liên Hợp Quốc rằng Triều Tiên đã dùng kỹ thuật ngày càng tinh vi để truy cập vào nền tảng kỹ thuật số liên quan đến tài chính và đánh cắp thông tin giá trị, một phần nhằm phát triển chương trình vũ khí của nước này. Trước đây, các giám sát viên cũng từng cáo buộc Triều Tiên tấn công mạng để tài trợ cho chương trình hạt nhân và tên lửa. Trích dẫn thông tin từ Liên Hợp Quốc, những quốc gia thành viên và công ty an ninh mạng, các giám sát viên báo cáo số tiền điện tử mà Triều Tiên đánh cắp vào năm 2022 cao hơn so với nhiều năm trước đó. Bình Nhưỡng trước đây liên tục bác bỏ cáo buộc tiến hành các vụ hack hay tấn công mạng. Các nhà giám sát lệnh trừng phạt cho biết, Hàn Quốc ước tính rằng trong năm 2022, tin tặc có thể liên hệ với Triều Tiên đã đánh cắp tài sản ảo trị giá 630 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, một công ty an ninh mạng đánh giá, tin tặc của Bình Nhưỡng đã thu được hơn 1 tỷ đô la Mỹ tiền ảo. Tài liệu của Liên Hợp Quốc lưu ý, giá trị tiền điện tử thay đổi trong những tháng gần đây có thể gây ra khác biệt trong các ước tính. Tuy nhiên, cả hai đều chỉ ra, trong năm 2022, Triều Tiên đã đánh cắp số tiền điện tử kỷ lục. Liên Hợp Quốc lưu ý, tin tặc sử dụng các kỹ thuật ngày càng tinh vi, nên nỗ lực theo dõi các khoản tiền bị đánh cắp trở nên khó khăn hơn. Các nhà ngoại giao cho biết, báo cáo mới sẽ được Liên Hợp Quốc công bố vào cuối tháng này hoặc đầu tháng sau. Cơ quan quản lý xuất nhập cảnh Philippines hôm 7 tháng 2 đã trục xuất 2 trong số 4 nghi phạm người Nhật có liên quan đến một loạt vụ cướp ở Nhật Bản. Theo Reuters, Bộ trưởng Tư pháp Philippines Jesus Remula nói trong một cuộc họp báo hôm thứ Ba rằng Kyoto Imamura và Toshiya Fujita đã được đưa lên một chuyến bay của hãng hàng không Nhật Bản và sẽ được chuyển giao cho chính quyền Nhật Bản. Imamura và Fujita là 2 trong số 4 nghi phạm bị cảnh sát Nhật Bản truy nã vì liên quan đến một loạt vụ cướp nhắm vào người già ở Nhật Bản. 2 nghi phạm khác, Tomonobu Saito và Yuki Watanabe, sẽ bị trục xuất sau khi họ được xóa các cáo buộc hình sự tại địa phương, văn phòng nhập cư cho biết. Watanabe được cho là kẻ cầm đầu, hoạt động dưới cái tên Luffy. Y đã ra lệnh thực hiện các vụ cướp thông qua một ứng dụng nhắn tin khi đang ở trong một cơ sở nhập cư ở Manila. Ông Dai Bing, Phó Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc cho biết, trong một năm qua kể từ khi xung đột nổ ra, tình hình nhân đạo ở đó luôn khiến chúng tôi đau lòng. Ông nói thêm, xung đột trên chiến trường không có dấu hiệu lắng xuống và một số lượng lớn vũ khí hạng nặng tiếp tục đổ vào chiến trường. Cộng đồng quốc tế lấy làm tiếc về chi phí nhân đạo của xung đột. Nhưng các bên thiếu chân thành thúc đẩy đàm phán hòa bình và quyết tâm giải quyết vấn đề bằng đàm phán. Trung Quốc một lần nữa kêu gọi các bên liên quan lưu ý lợi ích của người dân, nỗ lực thúc đẩy hòa bình, cố gắng bằng mọi cách để có thể nối lại đàm phán và chấm dứt xung đột. Reuters dẫn lời ông Dai Bing cho hay. Đại sứ nhấn mạnh Trung Quốc sẽ luôn đứng về phía hòa bình, đối thoại và nhân đạo. Ông nói thêm rằng nước này sẵn sàng hợp tác với cộng đồng quốc tế để hỗ trợ mọi nỗ lực nhằm giải quyết xung đột một cách hòa bình, giúp đỡ người dân bị cuốn vào khủng hoảng và hòa bình sớm trở lại trên quốc gia Đông Âu. Hôm 6 tháng 2, một thành viên cấp cao của phe đối lập chính trị Syria cho biết Thổ Nhĩ Kỳ đã đảm bảo sẽ rút lực lượng khỏi miền Bắc Syria sau khi đạt được thỏa thuận chính trị sau cùng, theo Reuters đưa tin. Trong một cuộc họp báo trực tuyến, Chủ tịch Ủy ban đàm phán cấp cao của Syria, Bader Jamos nói, tôi đã gặp Ngoại trưởng và lực lượng an ninh của Thổ Nhĩ Kỳ. Họ đã cam kết rời khỏi Syria sau khi có giải pháp cuối cùng. Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ chưa đưa ra bình luận liên quan thông tin trên. Trước đây, các quan chức của Ankara cũng đã tuyên bố sẽ rút lực lượng sau khi đạt thỏa thuận chính trị phù hợp với Damascus. Thổ Nhĩ Kỳ đã công khai hỗ trợ các nhóm đối lập Syria trong suốt cuộc nội chiến kéo dài hơn một thập kỷ của quốc gia Trung Đông. Giao tranh hiện đã tạm lắng xuống sau khi Ankara tiến hành cuộc tấn công chống lại lực lượng quân dân người Kurd YPG ở phía tây bắc Syria. Thổ Nhĩ Kỳ xem nhóm YPG là một nhánh của lực lượng nổi dậy PKK đang đóng ở đông nam nước này. PKK bị Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ và EU xem là nhóm cực đoan.
Mặc dù Washington đã liên minh với YPG chống lại nhà nước Hồi giáo trong cuộc xung đột ở Syria. Syria coi Thổ Nhĩ Kỳ là lực lượng chiếm đóng ở phía bắc nước này. Damascus cũng tuyên bố sẽ coi mọi hành động xâm nhập mới của Ankara là tội ác chiến tranh. Hôm 7 tháng 2, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và chính phủ của ông chuẩn bị đối phó với làn sóng đình công và biểu tình trên toàn quốc lần thứ 3 nhằm chống lại dự luật cải cách lương hưu. Quốc hội bắt đầu thông qua kế hoạch trên giữa bối cảnh vô cùng khó khăn. Reuters cho biết, Công đoàn Pháp một lần nữa kêu gọi công chúng xuống đường biểu tình với quy mô lớn. Dự kiến trong những ngày tới, các dịch vụ đường sắt sẽ bị gián đoạn. Cùng với đó, nguồn cung dầu sẽ bị ảnh hưởng khi nhiều công nhân nhà máy lọc dầu nghỉ việc. Các cuộc thăm dò cho thấy, người Pháp đang hưởng nhiều năm nghỉ hưu nhất trong số các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. Đây là lợi ích mà phần lớn người dân không muốn mất đi. Vào chiều ngày 6 tháng 2, khi các nhà lập pháp tranh luận về dự luật cải cách, Bộ trưởng Lao động Olivier Dussopt phát biểu trước Quốc hội rằng hệ thống lương hưu của chúng ta đang bị thâm hụt. Chúng ta đang hành động vì thế hệ hiện tại và cả mai sau. Cho đến năm 2030, các biện pháp cải cách dự kiến sẽ giúp tiết kiệm hơn 17 tỷ euro, tương đương 18 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Các công đoàn và phe đối lập cánh tả cho rằng chính phủ có thể thu tiền từ nhiều nguồn khác, nhất là từ người giàu. Cựu Chủ tịch Đảng Xã hội Francois Hollande nói với BFM TV, chúng ta không thể chấp nhận cải cách lương hưu khi những người giàu có nhất không đóng góp. Trong 2 ngày đầu tiên diễn ra cuộc đình công hồi tháng 1, hơn 2 triệu người đã tuần hành tại các thành phố trên khắp nước Pháp. Bất chấp áp lực, chính phủ khẳng định sẽ giữ vững lập trường. Để nhượng bộ phe bảo thủ, Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne đã đề nghị cho phép những người bắt đầu làm việc sớm cũng được nghỉ hưu sớm. Tuy nhiên, các nhà lập pháp của Đảng Cộng hòa Pháp đang chia rẽ về việc liệu độ tuổi bắt đầu làm việc đã được đề xuất là 20 đến 21 có đủ thấp hay không. Reuters cho biết hôm 7 tháng 2, Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo sương mù dày đặc nguy hiểm tại nhiều khu vực. Hoạt động vận tải qua eo biển Quỳnh Châu, một trung tâm kinh tế quan trọng gần tỉnh đảo Hải Nam, đã bị đình chỉ. Thông tin từ các nhà dự báo khí tượng Trung Quốc cùng những đoạn video và hình ảnh từ truyền thông xã hội cho thấy sương mù dày đặc đã bao phủ một số thành phố, tầm nhìn ở một số nơi dưới 7 mét. Vào sáng ngày 7 tháng 2, Đài quan sát khí tượng Trung ương đã đưa ra mức cảnh báo vàng tại một số tỉnh, bao gồm một phần của Sơn Đông, An Huy, Giang Tô, Chiết Giang, Hồ Bắc, Hồ Nam, Giang Tây, Phúc Kiến, Quý Châu, Quảng Đông và Quảng Tây. Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết 4 bậc được mã hóa bằng màu sắc. Màu đỏ tượng trưng cho mức cảnh báo nghiêm trọng nhất, tiếp theo là màu cam, vàng và xanh lam. CCTV đưa tin, tầm nhìn trên eo biển Quỳnh Châu, khu vực ngăn cách bán đảo Lôi Châu của tỉnh Quảng Đông và tỉnh đảo Hải Nam, chưa đầy 200 mét rất thấp. Cơ quan khí tượng Hải Nam đã đưa ra mức cảnh báo màu cam và khuyến cáo các cơ quan giao thông vận tải và nhiều đơn vị khác đề phòng hoạt động ở khu vực này. Cũng theo CCTV, hoạt động lưu thông qua 3 cảng ở thủ phủ Hải Khẩu, phía Nam Hải Nam đã tạm dừng vào sáng sớm ngày 7 tháng 2. Đến 10 giờ sáng cùng ngày, có 2 cảng vẫn đóng, ngăn tàu ra vào. Nhiều khu vực ở Đông Nam Phúc Kiến cũng đưa ra cảnh báo về sương mù dày đặc. Các chuyến phà qua lại giữa Hạ Môn và Chương Châu cũng đã tạm ngừng. CCTV dẫn thông tin về Văn phòng Dự báo Thời tiết Quốc gia cho biết, sương mù vẫn sẽ bao phủ eo biển Quỳnh Châu cho đến ngày 10 tháng 2, điều kiện giao thông ở khu vực kém. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.